Bạn thân mến, tôi rất hạnh phúc được chia sẻ với bạn rằng cuốn sách mà tôi viết cuối cùng đã hoàn thành và rất sớm thôi bạn sẽ có thể cầm nó trên tay. Điều khiến tôi thấy hạnh phúc hơn cả không phải bởi vì tôi đã viết được một cuốn sách, bởi vì trên thực tế tôi vẫn viết mỗi ngày, tôi vẫn chia sẻ mỗi ngày. Tôi hạnh phúc bởi vì cuối cùng tôi đã có thể gói ghém tất cả những bài học, những sự thấy biết của mình trong hành trình tại Việt Nam 2 năm vừa qua để gom nhặt đưa vào thành một cuốn sách mà bạn có thể đọc và có thể tìm thấy mình ở trong đó. Cuốn sách này tôi viết như một sự tri ân dành cho bạn, những người đã luôn theo dõi và ủng hộ tôi, những người luôn luôn nhắc nhớ tôi rằng tôi cần viết một cuốn sách. Và chúng ta đã hoàn thành nó rồi. Bạn đóng một phần rất lớn trong sự hoàn thành này. Xin được biết ơn bạn. Tôi sẽ để đường link về cuốn sách ở ngay phía dưới video này. Còn bây giờ tôi có đôi điều muốn được chia sẻ với bạn. Nếu như bạn chưa biết nhiều về tôi thì tôi có một hành trình khá đặc biệt. Tôi ra nước ngoài từ khi còn khá trẻ. Suốt những năm tháng tuổi trẻ của mình, hình ảnh con thuyền với cánh buồm căng gió ra khơi, chinh phục đại dương, đi đến những chân trời mới luôn là một sự thôi thúc, một lời mời gọi đối với tôi. Tuổi trẻ cho tôi can đảm để lên đường, để vùng vẫy, để khám phá. Và khi trở về Việt Nam, tôi nhận ra còn có một biển cả khác, một đại dương ở trong mình. Một đại dương không bao giờ cạn kiệt, một đại dương ta không bao giờ khám phá được đến tận cùng. Ngày trẻ căng buồm ra biển lớn hào hứng nhiệt huyết đến đâu, thì giờ đây lên thuyền về lại với đại dương trong mình lại tử tốn, giản đơn đến đó. Chẳng còn là những chuyến đi hăm hở kỳ thú, mà bình dị là những phút giây ngồi thật yên soi chiếu tâm mình bên một tách trà thơm. Và cũng trên hành trình trở về và làm giáo dục chậm tại Việt Nam, tôi đã có nhân duyên chạm tới hàng chục ngàn cuộc đời qua những workshop, những chia sẻ của mình. Tôi nhận được rất nhiều những bức thư từ những người theo dõi tôi. Họ viết: đúng là đôi khi ta cứ loay hoay, chưa biết phải làm gì, chưa mạnh dạn bước ra khỏi vùng an toàn vì lo lắng, vì sợ sệt. Nhưng khi đọc những chia sẻ của Ruby, dường như có một sức mạnh lớn lao bên trong được đánh thức, một ngọn hải đăng soi tỏ con đường, khiến ta vững tâm bước đi. Biết ơn vì tôi may mắn được chạm tới những điều này để dám sống đúng là mình, một cách chân thực nhất, đẹp đẽ nhất. Bạn thân mến, những lá thư như vậy là động lực để tôi viết lên cuốn sách này. Nó chính là hành trình trở về của tôi, trở về với quê hương, trở về với mình, trở về với những gì thiêng liêng. Sau rất nhiều năm tháng vươn ra để khám phá, để khẳng định bản thân, để chinh phục những mục tiêu, tôi nhận ra có một hành trình quý giá mà mỗi con người đều cần đặt chân lên. Đó là hành trình trở về với chính mình, trở về để học cách lắng nghe tiếng nói trong mình, để biết nương theo trí tuệ nội tại trong ta. Tôi viết cuốn sách này để đồng hành cùng bạn trên hành trình trở về của chính bạn, mà ở đó bạn sẽ học cách đối diện với những suy nghĩ, những cảm xúc chân thực nhất trong mình để thấu hiểu bản thân, tìm kiếm lòng can đảm để bắt đầu trước khi sẵn sàng. Bạn học cách tin ở chính mình để kích hoạt một sức mạnh nội tại khổng lồ giúp bạn cất cánh. Bình yên trước những nỗi sợ và sự không chắc chắn để học cách trân quý hành trình. Rồi bạn cũng sẽ làm quen với việc đối diện cùng những chỉ trích và thị phi với lòng bao dung. Bạn học cách bỏ đam mê vào mọi việc bạn làm để công việc trở thành hiện thân của tình yêu. Biến sự nghiệp trở thành phương tiện để trao giá trị và hạnh phúc trên từng bước chân. Và bạn cũng sẽ hiểu thế nào là buông đúng cách để yêu thương đúng nghĩa. Tôi viết những điều này để khi đặt cuốn sách xuống, bạn sẽ cảm thấy tự do. Tự do bởi tâm trí và cảm xúc của bạn không còn lệ thuộc vào những gì xảy ra bên ngoài. Bạn cũng sẽ cảm thấy vững chãi
khi bạn thực sự hiểu mình là ai và mình đang sống vì điều gì. Và một cảm giác bình yên là điều chắc chắn bạn sẽ cảm nhận được khi bạn trở về nhà với chính mình và an vững trước mọi biến động. Và rồi bạn sẽ cảm nhận một niềm hạnh phúc không giới hạn khi bạn hòa vào làm một được với năng lượng yêu thương của vũ trụ và sống mỗi ngày với lòng biết ơn cuộc sống. Cuốn sách này tôi viết dành cho những con người loay hoay và cô đơn trên đại dương cuộc đời để đi tìm một lẽ sống. Tôi viết nó với một hình ảnh trong tâm trí, đó là khi bạn đặt cuốn sách xuống, rất có thể bạn sẽ muốn ôm cuộc sống vào lòng, sẽ muốn được bước ra với cuộc đời trong sự bình an và vững chãi. Đây không phải là một cuốn sách sẽ cho bạn những câu trả lời, mà nó là một cuốn sách của những câu hỏi, của một hành trình khám phá bản thân và đi tìm kiếm câu trả lời cho câu hỏi quan trọng nhất: thứ quý giá nhất cuộc đời là gì? Tôi rất hào hứng được chờ đợi tới khoảnh khắc bạn sẽ cầm cuốn sách này trên tay, sẽ dành những giây phút thật tĩnh lặng ở bên những trang sách và sẽ nhận ra những thông điệp dành riêng cho bạn. Hãy đọc, hãy cảm nhận và chia sẻ với tôi nhé. Bởi vì hơn tất cả, tôi viết cuốn sách này là để dành riêng cho bạn.